Xin chào tất cả các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn trong cái nội dung bài học ngày hôm nay. Thì hôm nay thì tiếp theo cái series vẽ các cái biểu đồ trong cái Visual Articulator, thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một cái loại biểu đồ mới, đó là cái biểu đồ là Lollipop Chart. Thì cũng quay lại một chút xíu thì cái Lollipop Chart này này cùng với một số các cái biểu đồ khác, ví dụ như là cái biểu đồ Core Visual, hay là cái biểu đồ scatter plot, hoặc là cái biểu đồ đầu tiên mà mình hướng dẫn, đó là cái biểu đồ bubble chart á. Thì nó nằm trong cái tổ hợp các cái loại biểu đồ khá là thú vị và hữu ích cho các bạn, có tên gọi là Articulator Visual. Thì cái Articulator này á, nó được Power BI xuất bản vào tháng 4 năm 2021, cũng mới được khoảng 5 tháng gần đây. Thì đó, nó cũng khá là nhiều cái tính năng mới và cái ứng dụng rất là tốt. Thì từ từ mình sẽ hướng dẫn và giải thích cho các bạn cái ứng dụng của từng loại biểu đồ một. Còn hôm nay thì chúng ta sẽ tập trung vào cái biểu đồ Lollipop Chart. Ok, thì đầu tiên thì cái giải thích về Lollipop Chart mình có giải thích khá là chi tiết ở trong cái blog là học một chút thôi. Thì trước mắt thì mình có giải thích đó là cái tên Lollipop Chart nó là một cái tên khá lạ tai, bởi vì là mình để ý là rất ít người sử dụng cái biểu đồ này. Và cái thứ thứ hai nữa là thường thì họ quen sử dụng các cái biểu đồ đơn giản, ví dụ như là các cái biểu đồ cột, hoặc là cột nằm dọc, hoặc là cột nằm ngang. Thì dường như là cái thông tin họ đã thể hiện được rồi. Đó, cho nên là ít khi những người nào mà không biết về Lollipop Chart thì họ cũng không không có sử dụng cái loại biểu đồ này. Nhưng các bạn biết là cái gì sinh ra thì cũng có lý do của nó, bởi vì nó có x. Thì để giải thích cho cái x đó thì mình xin mô tả bằng cái kết quả. Cái hình một đây chính là cái biểu đồ về Lollipop Chart. Và cái Lollipop Chart này nó sẽ thể hiện thông tin dân số của từng quốc gia. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là cái dân số của từng quốc gia nó được sắp xếp từ lớn tới nhỏ, và nó có một cái hệ quy chiếu để chúng ta từ cái góc này, thì để chúng ta có thể thấy được là cái quốc gia nào dân số nhiều thì nó sẽ dài ra. Đồng thời thì nó cũng có thể hiện cái thông tin về cái số liệu cụ thể, ví dụ như đây là United States là 327.2. Đó. Cũng với cái data này thì cái cách thể hiện thứ khác khác người ta có thể thể hiện là cái biểu đồ cột. Thì các bạn sẽ thấy là cái biểu đồ cột thì nó sẽ có bao nhiêu quốc gia thì nó sẽ phải show ra là bấy nhiêu cột, do đó nó sẽ rất là rối mắt. Thì có một cái kiểu thứ hai thì chúng ta đã thực hành, đó là cái kiểu là bubble chart. Thì các bạn sẽ thấy là cái bubble chart này nó sẽ cho chúng ta thấy được là cái nước nào có cái dân số nhiều thể hiện qua cái vòng tròn to hay vòng tròn nhỏ. Và thứ hai nữa là cái bubble chart này nó có một cái điểm hạn chế là với các quốc gia lớn nhất, lớn nhì, lớn ba thì có thể chúng ta sẽ thấy. Tuy nhiên là những cái quốc gia mà có dân số nhỏ chẳng hạn thì gần như chúng ta không có thấy. Đó. Cho nên là các bạn sẽ thấy là hai cái biểu đồ này cùng một nguồn dữ liệu, nhưng mà cái thông tin thể hiện nó khác nhau hoàn toàn. Với cái Lollipop Chart thì ngoài cái chuyện chúng ta thấy cái gì nó lớn nhất, ngoài cái chuyện chúng ta thấy cái gì nó bé nhất, thì chúng ta sẽ thấy là cái dữ liệu nó được thể hiện rất là đơn giản và đầy đủ. Đúng không ạ? Thay vì cái bubble chart thì nó khá nhiều cái không gian thể hiện. Tuy nhiên thì cái thông tin không không đưa ra được nhiều. Trong khi đó thì cái người dùng họ chỉ cần biết là quốc gia nào dân số nhiều, quốc gia nào dân số ít, và có một cái hệ quy chiếu để so sánh. Thì đó là cái hay của cái Lollipop chart, để thể hiện cái thông tin so sánh. Đó. Cho nên là cái ứng dụng của Lollipop chart đó là, đầu tiên là bạn muốn thể hiện cái sự so sánh một cái trị số nào đó, như ở ví dụ này đó là cái trị số về dân số, với cái điều kiện đó là rất nhiều các cái đối tượng để mình so sánh. Và trong ví dụ này đối tượng đó là các quốc gia. Đó. Và nó được áp dụng khi mà chúng ta muốn thấy được
cái thông số đi kèm này, cái thông số đi kèm. Cái này là do cái template nó có sẵn thì chúng ta thấy, đúng không ạ? Cũng không có mới lắm. Tuy nhiên thì mình muốn giới thiệu với các bạn cái level 2 của cái biểu đồ Lollipop chart. Vì đây mới chỉ là level 1 thôi ạ. Còn cái level 2 á, đó là chúng ta sẽ thấy được là cái Lollipop chart nó phát huy cái ưu điểm ra làm sao. Thì các bạn thấy cái hình ở dưới đây cũng là thể hiện về dân số của các quốc gia. Tuy nhiên cái hay của cái Lollipop chart level 2 á, nó sẽ cho chúng ta hai cái thông số mới. Thứ nhất là cái trị số, một cái trục hoành đây này, để chúng ta có một cái hệ quy chiếu so sánh của các quốc gia. Và cái thứ hai nó kết hợp nữa là cái khoảng cách về thời gian. Ví dụ người ta muốn so sánh cái dân số từ năm 1952 đến năm 1977 của từng quốc gia nó hiển thị như thế nào. Thì dựa vào hai cái điểm 1952 điểm đầu và 1977 điểm gốc, cùng với một cái hệ quy chiếu về giá trị dân số ở dưới ấy, thì người xem hoàn toàn có thể hình dung được là trong khoảng thời gian từ 1952 đến 1977 người dân ở quốc gia nào là lớn nhất. Đó. Và cái điểm xuất phát của từng quốc gia ấy, thì chúng ta cũng sẽ thấy được là vào năm 1952 ấy, thì các quốc gia nào thì có dân số nhiều, dân số ít. Đó. Thì đó là cái level 2 của cái biểu đồ Lollipop chart. Thì mình hy vọng là các bạn sẽ dành thời gian và xem cái video thứ hai này. Mình nghĩ là các bạn sẽ dùng cái biểu đồ thứ hai nhiều hơn. Đó, bởi vì nó hiển thị đầy đủ thông tin hơn và chúng ta sẽ thấy được cái hay của Lollipop chart. Ok. Còn hôm nay thì bởi vì cái dữ liệu của chúng ta nó chỉ có dữ liệu của một năm thôi, đó là năm 2018. Cho nên thôi thì hôm nay thì chúng ta sẽ thực hành tập trung vào cái dữ liệu vẽ một cái biểu đồ Lollipop chart. Và cái tên Lollipop thì mình nghĩ là nó bắt nguồn từ cái hình dáng mô phỏng nó giống như một cái thanh kẹo, cho nên là người ta gọi là Lollipop. Cái này là suy luận của mình thôi nhé, chứ không có căn cứ khoa học nào cả, thì để cho nó vui thôi. Ok, thì sau đây thì mình sẽ đi vào thực hành. Mình sẽ mở một cái trang mới, cái page mới. Thì đầu tiên thì các bạn cũng sẽ phải lấy được cái Staticulator Visual. Thì các bạn không biết thì các bạn coi lại cái video khác để xem lại cái cách mà gọi cái Staticulator này ra nhé. Rồi, ok, sau đó thì các bạn sẽ phải lấy cái thông tin về cái data là driving trends. Các bạn cũng nên xem lại cái video trước đó của mình để xem là cái cách lấy driving trend này như thế nào. Thì các bạn vào cái trang chủ của nó thôi. Các bạn vào cái trang chủ đâu mình coi Lollipop charts đâu rồi. Ok, các bạn vô đây lấy cái template và lấy cái data về. Sau đó thì các bạn load nó vào đây. Ok, mình đi vào hướng dẫn. Nếu như các bạn đã làm quen với cái biểu đồ khác rồi thì cái cách này nó cũng khá là đơn giản. Các bạn chọn cái biểu tượng rồi các bạn kích vào edit. Nó sẽ mở ra một cái cửa sổ trung gian để chúng ta chọn các cái trường dữ liệu. Ok, lúc này các bạn chọn các cái trường dữ liệu vào. Có một lưu ý là các bạn cứ để hình này đi, các bạn sẽ thấy. Các bạn import template. Các bạn chọn cái gọi là Lollipop chart đây rồi, các bạn open nó. Rồi, thì các bạn sẽ thấy đầu tiên đó, là khi mà chúng ta đưa sai cái dữ liệu vào cái trường, ví dụ như cái trường data này, thì lúc này cái Lollipop nó không có xuất hiện. Đó, các bạn sẽ thấy là nó không có định vị được này, unmapped và unmapped. Chúng ta đưa lại thôi. Đầu tiên là country. Ok. Sorry các bạn, đây cái dữ liệu này nó làm cho cái hình khác. Cái hình mà chúng ta thực hiện đó là cái dân số của các nước OECD vào năm 2018. Sorry các bạn nhé. Ok. Đó, thì khi chúng ta tự động chọn thì các cái giá trị nó tự động nó nhập vào link hoặc là tooltips. Tuy nhiên là do nó sai cho nên chúng ta phải đưa hết vào cái trường là data. Ok. Rồi.
sau đó là các bạn save mapping. Rồi các bạn có thấy cái hình nó xuất hiện rồi, nhưng mà do nó hơi hơi nhỏ để mình sẽ chỉnh lại. Mình ẩn cái này đi này, ẩn luôn cái này đi, cái này cũng không cần, ẩn luôn đi. Thì về cơ bản là các bạn đã thấy cái dữ liệu và cái biểu đồ lollipop chart nó chính xác rồi. Còn các cái ô này thì mình không cần thiết, bởi vì sao? Bởi vì cái đội ngũ mà họ tạo ra cái template họ đã căn chỉnh hết rồi. Đó. Cho nên cái này mình không cần. Các bạn quan tâm thì các bạn có thể là các bạn chỉnh cái phông chữ kích thước thôi. Thì các bạn chỉ cần vô cái attribute, cái thuộc tính ấy. Ví dụ như mình cần cái legend này là cái size nó lớn hơn chẳng hạn, mình để 14 đi, sang 15 đi. Nó hơi dài, nó dài quá rồi. Nó dài quá cái khung chọn rồi thì các bạn chọn 13. Ok. Rồi các bạn không thích cái shape tròn, cái hình ellipse này thì các bạn có thể hình tam giác. Rồi. Ở đây thì đây là cái vị trí của các cái nước rồi. Thì bây giờ các bạn có thể chỉnh. Ở đây là cái legend của nó, các bạn phải tích vào đây nhé. Ok. Các bạn phải tích vào đây. Các bạn phải tích vào đây để các bạn chỉnh cái vị trí của legend. Ví dụ như là các bạn muốn chỉnh xuống này không có đúng. Rồi chỉnh giữa, có nghĩa là nó cho chúng ta chọn cái đường này tương ứng với nước nào thì chúng ta phải chọn giữa thì nó mới đối chiếu chính xác được. Ok. Rồi ok. Tại vì các cái này, các cái thuộc tính này cái đội ngũ người ta thiết kế template người ta đã định sẵn cho chúng ta rồi, cho nên là gần như chúng ta không không cần phải thay đổi gì cả. Rồi. Ok, các bạn mà thấy ok rồi thì các bạn save lại và back to report. Đó, chúng ta đã có cái kết quả như mong muốn. Đó là cái biểu đồ về lollipop chart. Thì nhìn vào đây chúng ta biết được là cái country nào nhiều nhiều dân nhất này, country nào ít dân nhất. Rồi. Thì đó là cái nội dung chia sẻ của các bạn với các bạn ngày hôm nay, thì hy vọng là các bạn sẽ thực hiện thành công. Và sắp tới thì mình sẽ hướng dẫn các bạn, thứ nhất là chúng ta vẽ cái biểu đồ lollipop chart cấp độ 2. Mình nghĩ cái đó các bạn sẽ dùng nhiều hơn. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách vẽ cái biểu đồ này, thể hiện một cái quãng thời gian. Cái nội dung thứ hai là chúng ta sẽ cùng lần lượt khám phá chức năng và cách ứng dụng của từng loại biểu đồ. Đó. Thì cũng khá là biểu đồ thú vị. Thì chúng ta sẽ ứng dụng tốt cho cái công việc của chúng ta. Một lần nữa thì rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi cái video của mình. Nếu như các bạn thấy hay và muốn cập nhật những cái thông tin mới thì các bạn like hoặc là subscribe cái kênh của mình thì những cái thông tin mới sẽ tự động thông báo với các bạn. Rồi xin chào tất cả các bạn.